个超级加倍，不如便被他以外，金兔子送了个外卖，三个就反正不贵，就刚才遇了个狼狗，变了个机甲不坏，被一枪毙的嘴硬说机甲狼玩心快。Yes sir, anh em, mình đây, production. Thì đầu tiên là mình nói chung mục tiêu của mình đã đạt được 200 sub trong vòng hơn 1 tháng. Thì mình còn 2 tháng nữa đến mấy nhỉ? 2 tháng đến 3 tháng nữa, nói chung là mình đặt mục tiêu là tầm 3 5 tháng là sẽ hoàn thành được 1000 sub. Thì các bạn chính là người đồng hành và là người tạo nên thành công của mình. Thì lời nói đầu tiên thì mình gửi lời cảm ơn những bạn đã theo dõi và ủng hộ mình. Ít nhất là đã 200 người rồi. Ok anh em, và lời nói thứ hai là mọi người đừng quên vẫn hãy luôn ủng hộ mình bằng một lượt đăng ký anh em nhé. Cái đấy cực kỳ quan trọng mình. Đấy là cái dấu mốc quan trọng nhất và chắc là cái dấu mốc mà đối với mình là thành công nhất, bởi vì mình chưa ai biết đến là thứ nhất. Và thứ hai nữa là mình cũng chỉ là một người không có chuyên môn reaction, thì chỉ là đam mê của mình thôi, và mình reaction theo cái tâm lý, gọi là tâm lý gì nhỉ, tâm lý thật nhất, cảm xúc của mình nghĩ gì mình nói đấy. Yes, ok, chúng ta chia sẻ những cái gu âm nhạc khác nhau, từ rap, pop, beatbox hay là cái gì đấy, vân vân và vân vân. Ok anh em, thì có một bạn yêu cầu mình là reaction bài Nụ Cười Vàng của Pinboy, Myludic và Tamke. Ok, thì ba người này thì chắc không còn xa lạ gì với anh em nữa, ít nhất là tới thời điểm hiện tại. Hôm cái góc của mình thì cái camera ấy, cái cửa sổ nó hơi lóa, anh em thông cảm, sẽ là hơi tối. Ok anh em, thôi chắc mình không dài dòng nữa, chúng ta vào nghe luôn anh em nhé, let's go. Na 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 na. Thì anh em cắt cái giọng mà na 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 thì chắc chắn là Melodic không lạc đi đâu. Na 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 na. Mới đang về nơi anh nè, sóng biển vô trời mây xanh nè, bước ra bước cầm tay anh nè, phiêu du bao nơi quên đời. Thế anh em luôn, cái giai điệu cộng cái lời cách thi này, hình như là mình nghe có một bài cực kỳ giống cái bài này luôn, giống cực kỳ luôn anh em ạ, mà mình chợt không nhớ ra. Nghe lại có đúng cái giai điệu này, cái đoạn nan nan na chưa nhận ra, nhưng mà cái lúc vào cái lời của Melodic ấy nghe giống thật sự ạ. Na, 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 na. Na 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 na. Mới đang về nơi anh nè, sóng biển vô trời mây xanh nè, bước ra bước cầm tay anh nè, phiêu du bao nơi quên đời. Dành ngàn lời cho em và nàng như anh dương xua tan mây đen đi. Đang chiếm lấy đi linh hồn và tâm trí, cạnh em anh không muốn để bất lỡ điều gì. Em cười thật lòng ta mê ly, như chim trời tìm về nơi ấm áp. Anh thay lời yêu bằng tình ca khúc hát, dành cả thanh xuân đã cho em. Em tưởng một nàng thật duyên dáng, em xua vạn ngàn màn trời mây u tối. Anh xin khoảnh khắc người đừng vội nhanh trôi, cạnh em anh như nơi thiên đàng. Vì nụ cười nàng làm ta mơ màng, cho ta bay lên tận chân trời, cho ta phiêu du khắp muôn nơi. Nơi đây sông anh em, kiểu nhảy đúng cái điều nhảy của kèn luôn, nhưng mà thề với anh em cái chất nhạc này ấy, nghe biết là của Pinboy luôn. Pinboy Pinboy trước giờ thì mình thề là chưa bao giờ
chưa bao giờ thay đổi gu âm nhạc nhưng mà nó vẫn rất là hay, nó rất là cuốn. Nghe biết nhạc Binboy luôn anh em ạ. Nàng đẹp siêu dàng, nụ cười duyên dáng yêu kiều, cho tim anh ngẩn ngơ đắm say. Anh chỉ muốn bên em, oh, đến bên anh thật gần hơn. Sắp tan âu phiền ngày qua, xin em yêu hãy đừng rời xa. Anh chỉ muốn ở bên em thôi. Bye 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 bye. Nào chậm lại một chút, chậm lại một phút, chúng ta muốn ta kề nhau. Yeah. Không gian nơi đây chỉ có hai ta, không quan tâm tới drama. Đôi chân em mở cửa ra, âm thanh vang tiếng guitar. Khúc xa mà anh yêu câu hát ngân nga. Chốc vậy mà lại khi cho mình nhớ nhung. Tình yêu mà là hát xét thì ta có thể mang tần số chung. Mà đừng đối diện anh nói lung tung, mà thằng nghệ sĩ nó chả khùng. Cùng hôm mê anh quay rất sung, nhưng đứng cạnh em mày lung túng. Sorry không phải mấy thanh niên này thích đắt tình kiểu chung chung. Và anh gọi em đi từng tuyệt vời cho lời ca anh chào phúng. Nhìn đừng ngại ngần và lại đây hai ta sát vào nhau. Ông guitar anh hát em nghe sự bay cát màu nâu. Cuộc đời được bao lâu em mới cứ cười đê. Thanh xuân sẽ trôi qua mau, chờ cho tôi sáng về. Thế anh em, gu âm nhạc của Binboy thì nghe cái phát là biết của Binboy luôn, không lệch đi đâu được anh em, không lệch đi đâu được luôn. Mai thì không nói chuyện rồi, Mai chỉ cần cất tiếng lên là mình nhận ra là có Mai hay không luôn anh em. Tâm Kê à, chắc là Tâm Kê là producer rồi, mix mix cái bài này. Yes. Hay cái drop mà còn cái tên kèn rất là hay. Nói chung là vẫn nhắc lại với anh em một cái là Mai ấy, ngoài chơi melody ra phải rap nữa anh em nhé, phải rap nữa, rap nữa nó mới hay đấy, phải có thêm đoạn rap, bởi vì Mai rap cũng rất là hay, ngoài melody và tone ra rap cũng hay. Còn Binboy thì cái giọng không lạc đi đâu nữa, bởi vì ngày xưa mình cực kỳ thích cái gu làm nhạc của Binboy luôn. Mình cực kỳ thích. Chỉ là càng sau này mình nghe rap càng nhiều ấy nên đâm ra là mình không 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 nghe mấy. Trước mình cực kỳ thích cái dòng nhạc Binboy. Thậm chí là hit một thời đúng không anh em? Hit một thời luôn, có vẻ bài hit một thời luôn. Ok, tóm gọn là bài này thì mình sẽ không nói quá nhiều là bởi vì là cái dòng nhạc này thì chắc không quá xa lạ mọi người rồi, cái này thì tùy thuộc vào gu âm nhạc mọi người thích hay không thôi. Đấy, nhưng mà bài này thì nó thư giãn đấy, nó thật sự thư giãn đấy. Nói chung là màu nó tươi sáng các kiểu đấy, tên nó cũng là nụ cười nàng mà, cũng tình yêu thôi, tình yêu các thứ thôi, nhưng mà nó tươi nó sáng, nó cho người nghe cảm giác nó thoải mái đấy. Mà mình nghe xong bài này lâu lắm rồi mình chưa đi biển, mẹ nhìn cái muốn đi biển luôn anh em ạ. Ok anh em, vậy là mình đã research xong bài nụ cười vàng của Binboy, Melodic và Tam Kê. Ok anh em, thì anh em hãy ủng hộ mình bằng một lượt đăng ký anh em nhé. Cái đấy cực kỳ quan trọng với mình luôn. Ok anh em, cảm ơn anh em đã xem phần reaction của mình. Hẹn gặp anh em ở những video tiếp theo anh em nhé. Bye bye.